Em bình thường em có đi hát không? Dạ em cũng có đi hát ạ. Mà hát chi? Em hát nhạc trữ tình ạ. Đâu? À dạ, hát câu nghe chơi nghe có vua trữ tình đấy. Mời anh về xứ Nghệ ơi khúc hát sông quê, ai đi xa mô đô nghe thân thương như dòng sông thua nhỏ, ai là ai quên sao nỡ không về. Hồi nãy mà hát này em chết nữa. Chết nữa. Thiệt, hồi nãy em chết hoài. Không chết ngay.